Xin kính chào quý vị khán giả. Mời quý vị theo dõi bản tin nhịp cầu giao thương phát sóng trên kênh VTC10 Đài truyền hình kỹ thuật số VTC. Chương trình hôm nay mùng 1 tháng 11 năm 2016 có những nội dung chính sau đây. Ngày mùng 10 tháng 11 hàng năm là Ngày Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam để thúc đẩy việc xây dựng và phát triển văn hóa doanh nghiệp trong cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và trong toàn xã hội. Cộng đồng doanh nghiệp Australia sẽ đến nhiều tỉnh, thành phố của Việt Nam để tìm hiểu về điều kiện hợp tác và đầu tư trong thời gian tới. Hàng nông thủy sản Việt Nam còn nhiều cơ hội vào thị trường Bắc Âu. Thưa quý vị, vào sáng ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam đã công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam lấy ngày 10 tháng 11 là Ngày Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam và phát động cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam. Cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam nhằm khẳng định vai trò, vị trí và tầm quan trọng của văn hóa doanh nghiệp, tuyên truyền, phổ biến và nâng cao nhận thức về văn hóa doanh nghiệp, thúc đẩy việc xây dựng và phát triển văn hóa doanh nghiệp trong cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và trong toàn xã hội, đồng thời tôn vinh các doanh nhân doanh nghiệp có thành tích xuất sắc trong việc xây dựng và phát triển văn hóa doanh nghiệp, góp phần tạo môi trường kinh doanh với tinh thần thượng tôn pháp luật, đề cao đạo đức kinh doanh, trách nhiệm xã hội và cạnh tranh lành mạnh, đóng góp cho sự phát triển bền vững đất nước và hội nhập quốc tế. Thưa quý vị, hiện tại Australia có 320 dự án đầu tư ở Việt Nam với tổng số vốn là hơn 1,6 tỷ đô la Mỹ. Trong thời gian tới đây, cộng đồng doanh nghiệp của quốc gia này sẽ tiếp tục đến nhiều tỉnh, thành phố của Việt Nam để tìm hiểu về điều kiện hợp tác và đầu tư. Đây là khẳng định từ phía Australia tại tọa đàm tăng cường hợp tác giữa Australia và các địa phương của Việt Nam do Bộ Ngoại giao Việt Nam tổ chức vào chiều ngày 31 tháng 10 ở Hà Nội. Các lĩnh vực mà doanh nghiệp Australia tập trung đầu tư vào Việt Nam là công nghiệp và xây dựng, dịch vụ, giáo dục, công nghiệp, chế biến, thủy sản. Là đại sứ của Australia tại Việt Nam, ông Ncgt đã đi thăm 16 tỉnh, thành phố tại Việt Nam. Ông mong muốn thời gian tới, các doanh nghiệp Australia cùng nhiều địa phương ở Việt Nam sẽ có nhiều hoạt động hợp tác. And I see that in economics, I see it in innovation, and I see it in security. We are working very hard, both governments, to strengthen that relationship. We have a convergence of economic and strategic interests. We're both members of the Trans-Pacific Partnership. We're both members of the ASEAN, Australia, New Zealand Free Trade Agreement. There's already a very strong basis for cooperation, and both of our governments are very committed to strengthen that. Where they may have a particular investment or a particular trade opportunity that they're interested in. So this is a great supercharger of trade and investment between our two countries. Đồng bằng sông Cửu Long và nhiều vùng khác của Việt Nam đã có nhiều doanh nghiệp Australia đã đầu tư vào lĩnh vực thủy sản. Mô hình này đã mang lại nhiều hiệu quả rõ rệt. Đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp Australia tại Việt Nam cũng khẳng định tiềm năng về sự hợp tác này trên nhiều lĩnh vực là rất lớn. Và khi mà nó một doanh nghiệp mà làm được thì bao nhiêu nước, bao nhiêu công ty ở bên nước Úc đều muốn vô. Tại vì cái đó là trong một cái ngành nghề mà nước Úc chuyên và làm tốt, mà 63 tỉnh có thể mở cửa và đón nhận những cái doanh nghiệp đó nếu như họ muốn vào những cái tỉnh đó, và nó chỉ là một bước nhưng một bước của những cái bước tới rất là lớn. Tại tọa đàm tăng cường hợp tác giữa Australia và các địa phương của Việt Nam, Cục Ngoại vụ, Bộ Ngoại giao Việt Nam và Phòng Thương mại Australia Australia tại Việt Nam đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho Australia hỗ trợ, giúp đỡ các tổ chức, doanh nghiệp Australia và Việt Nam muốn tham gia và mở rộng hoạt động tại thị trường hai nước. Australia là đối tác thương mại lớn thứ 7 của Việt Nam. Trong khi đó, Việt Nam là đối tác thương mại thứ 15 của Australia. Kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam-Australia đã tăng 10% liên tục trong 10 năm qua, đặc biệt là năm 2015, đạt hơn 5 tỷ đô la Mỹ. Thưa quý vị, trong báo cáo khảo sát kết nối Đông Nam Á do Ngân hàng HSBC công bố hồi tháng 9 năm nay, giáo dục hiện là một trong những lĩnh vực xuất khẩu lớn nhất của Australia và Việt Nam. Lĩnh vực này ngay từ rất sớm đã được các nhà đầu tư Australia chú ý và đánh giá cao tiềm năng của thị trường Việt Nam. Đại học La Trobe là một trong 10 đại học hàng đầu của Australia, không chỉ đón tiếp sinh viên từ khắp nơi trên thế giới. Đại học La Trobe còn mở rộng chi nhánh và cơ sở đào tạo ở nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Not Vietnamese that I know of, but we do have a lot of international students in our class, which I think really benefit everybody because, you know, we don't just see things from ourselves and from Australia, but also internationally in sport and how that looks, particularly for different cultures. And I imagine, like Vietnam, you know, they're very passionate about their sport. So we're able to bring all of that together and see things from a bigger picture and not just look at Australia specifically. I think that the opportunity that this subject will bring in terms of employment or career would be fantastic, and the skills that you learn are transferable, so you can use those skills in Australia, but you can also take it back to your country and make a difference there. You know, I'm a female in sport, which is really unique, but there's less of us in this industry, so I encourage both male and females to do this because you're well supported and you're able to actually use those skills not just here, but also if you decided to go back to your country. And I obviously didn't start with this as my first degree, it was my second that I moved into, but if this is something that you're looking at getting into, if you're passionate about sport and you want to make a difference, it's perfect for that, and to actually look at beginning your career in sport, get your foot in the door. One of the best things about this subject is the people that you meet, so it's actually networking and with people that are actually in the sporting industry as well. So a lot of people in our class, you know, haven't had any experience before, and they're doing this subject, but we've also got a lot of people in the class that actually work in the sporting industry. So it's an opportunity for the students to network as well. Oh, look, I think Australia is a fantastic place to study sport. It's definitely, here in Melbourne, it's definitely the sports capital of Australia, in my opinion. And the opportunities, again, that sports provide all members of society is critical. And look, I think the environment here in Melbourne, if someone has an interest in sport, is the pinnacle of where many people come to learn more about sport, because it's part of the religion essentially here in Melbourne and within Australia. It's, you know, it's talked about all of the time, and if you want to, I guess, engage in a sporting community, then, you know, Australia and Melbourne in particular is the place to go. Sure. Well, we're very proud of the history that we have with HANU and the programs that we've worked collaboratively with them on to develop. They're very successful programs. They've been running for a very long time, and they've been benefiting a lot of individual Vietnamese students, and then therefore benefiting the economic development and social development of Vietnam itself as a country. The area that we would like to focus on for La Trobe moving forward is really to think about how can we deepen and develop the research collaborations that we have. So at the moment, our engagement with Vietnam is very strong. So we have one of the largest cohorts of Vietnamese students in the country. We have some very successful and very well-renowned programs in Vietnam. But what we don't have just yet is really deep, productive research engagements, and also research engagements in the areas of, particularly in the area of science, health and engineering. So again, when you look at our engagement with Vietnam, it's very strongly focused on having Vietnamese students studying here, the programs that we run in Vietnam, but a lot of those are focused around business, basically. So the collaborative programs are with our College of Arts, Social Science and Commerce. Most of the students who come here are studying in business programs. We would like to see more Vietnamese students studying here in science, health and engineering programs, more programs. So we'd be very keen to develop collaborative programs in Vietnam with partners in Vietnam in the science, health and engineering. And we would also be very keen to have a much deeper research engagement. And that's one of the reasons why we're looking to renew also our scholarship agreements with the VIED and MOET to try to work out how we can encourage more Vietnamese PhD students to come here, how we can work on collaborative PhDs with partners in Vietnam, and all of that then leads on to more meaningful and deeper research collaboration. Vietnam will be one of those priority countries, and when you say why Vietnam, it's because for us Vietnam is a critical part of our international strategy.
if we go right back to the beginning and the comments I made right at the beginning, we have some very deep, very successful, very strong collaborative programs that we've run in Vietnam for quite a long time. We have a very large number of Vietnamese students who come and study here, and so we have a very strong commitment to engaging in our development and development of our engagement in Vietnam. So within ASEAN, there will be a group of countries that we will look at and say which are the countries within ASEAN that we're going to focus on, and as I said, Vietnam would be in that and will be high on our priority list. Năm 2003, được phép của Chính phủ và Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam, Đại học La Trobe thực hiện chương trình liên kết đào tạo cử nhân và thạc sĩ quản trị kinh doanh tại Trường Đại học Hà Nội. Đây cũng là viện đại học tiên phong của Australia, nhìn thấy tiềm năng trong lĩnh vực giáo dục của Việt Nam và quyết định đầu tư cơ sở vật chất, chương trình dạy học dành riêng cho thị trường Việt Nam. Thì tôi đánh giá là đây là một trong những chương trình hiện tại, là một trong những chương trình rất là tiên tiến và với những cái lượng kiến thức mà cực kỳ phù hợp với cái thực trạng công việc và kinh doanh của môi trường Việt Nam hiện nay. Và đối với tôi cũng có tìm hiểu một số những chương trình liên kết khác của một số trường trong địa bàn, nhưng mà tôi thấy là thật sự là với chương trình La Trobe thì chúng tôi cái thời gian mà chúng tôi bỏ ra cùng với những cái công sức học tập đều được trả giá xứng đáng. We're very excited about our partnership with Hanoi University. We've been partners now for 15 years, which is wonderful. But we are thinking constantly about ways of developing it further to make it the most relevant that it can be for students in Hanoi. One of the things that we're doing is speaking with Hanoi University about new programs, new possibilities for programs, and at the same time focusing some of our effort on ensuring that our staff in Vietnam and our staff in Australia really benefit from discussions with one another about teaching, about high quality delivery to our students, so that we can grow it to be an even better program than it is at the moment. Theo kế hoạch, Đại học La Trobe sẽ tiếp tục mở rộng chi nhánh hoạt động tại một số thành phố lớn của Việt Nam. Hiện tại, không chỉ có La Trobe mà nhiều nhà đầu tư giáo dục khác của Australia đánh giá cao nhu cầu học tập của thế hệ trẻ Việt Nam và đã hoàn thành dự án đầu tư của mình. Có thể kể ra, đây là hệ thống trường quốc tế International School of Ho Chi Minh City, trường học quốc tế đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh, ông Alex Maskinen, người Australia và các cộng sự hợp tác đầu tư. Theo thông tin từ Thương vụ Việt Nam tại Ấn Độ, Tổng vụ chống bán phá giá và chống trợ cấp Ấn Độ sẽ mở phiên điều trần lần thứ 2 điều tra chống bán phá giá với sản phẩm sợi spandex nhập khẩu từ Việt Nam, Trung Quốc, Hàn Quốc và Đài Loan vào ngày 7 tháng 11 tới đây. Phiên điều trần lần thứ 2 được tổ chức do Ncgt thay đổi lãnh đạo và mục đích của phiên điều trần lần này là để các bên có liên quan, bao gồm các nhà sản xuất xuất khẩu sản phẩm bị điều tra sang Ấn Độ, trình bày quan điểm lập luận của mình đối với vụ việc điều tra trước lãnh đạo mới của Ncgt. Trước đó, ngày 27 tháng 1 năm 2016, Tổng vụ chống bán phá giá và trợ cấp Ấn Độ Ncgt đã đăng thông báo khởi xướng điều tra chống bán phá giá đối với sản phẩm sợi spandex nhập khẩu từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Đài Loan và Việt Nam. Nguyên đơn của vụ việc, công ty Indorama Industries Ltd cáo buộc rằng sản phẩm sợi spandex nhập khẩu từ các quốc gia vùng lãnh thổ nói trên bán phá giá vào Ấn Độ với giá thấp hơn nhiều so với giá tại thị trường nội địa của các quốc gia và vùng lãnh thổ có sản phẩm nghi bán phá giá. Theo thông tin từ Thương vụ Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ, Bộ Kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ đã ra quyết định cuối cùng về việc điều tra chống lẩn tránh thuế chống bán phá giá đối với gỗ rán nhập khẩu từ một số nước, trong đó có Việt Nam, trong đó sản phẩm bị điều tra là từ năm 2010 đến nay. Theo quyết định này, chỉ có 2 doanh nghiệp Việt Nam tham gia cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra sẽ không bị áp dụng biện pháp chống lẩn thuế chống bán phá giá. Các doanh nghiệp khác sẽ bị áp dụng thuế chống bán phá giá là 240 đô la Mỹ một mét khối. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam vừa ban hành quyết định số 4377 BNNTI kèm theo kế hoạch giám sát chuỗi sản xuất thịt gà chế biến xuất khẩu. Mục tiêu của kế hoạch này là nhằm xây dựng thành công chuỗi sản xuất thịt gà chế biến đạt tiêu chí an toàn dịch bệnh và vệ sinh thú y, an toàn thực phẩm của các nước nhập khẩu.
Theo đó, giai đoạn 1 là từ năm 2016 đến năm 2018, Việt Nam hướng đến có thể sản xuất thịt gà chế biến sang Nhật Bản, trong đó đặt mục tiêu cụ thể trong năm 2017 phải có ít nhất một doanh nghiệp xuất khẩu được thịt gà chế biến sang thị trường Nhật Bản. Tiếp giai đoạn sau đó, Việt Nam có thể xuất khẩu được thịt gà chế biến của một số doanh nghiệp sang thị trường tiềm năng khác như Hồng Kông, Singapore, Malaysia, Myanmar và Hàn Quốc. Và trong giai đoạn hiện tại, các doanh nghiệp Việt Nam phải khẩn trương tiến hành hoàn thiện hồ sơ xuất khẩu thịt gia cầm đã qua chế biến, gửi cơ quan có thẩm quyền của các nước có nhu cầu nhập khẩu sản phẩm gia cầm từ Việt Nam. Ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với các đại sứ quán Bắc Âu tại Hà Nội tổ chức hội thảo kinh doanh với thị trường Bắc Âu, Phần Lan, Thụy Điển, Đan Mạch, Na Uy. Đây là chương trình nằm trong khuôn khổ dự án Quỹ Hợp tác Địa phương 1401 do Chính phủ Phần Lan tài trợ, thực hiện từ năm 2014 đến năm 2016. Từ năm 2014 đến năm 2016, dự án Quỹ Hợp tác Địa phương tập trung triển khai tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Đây là những khu vực tập trung các doanh nghiệp nuôi trồng chế biến cũng như xuất khẩu hàng đầu của Việt Nam. Phát biểu tại hội thảo, ông Đoàn Duy Khương, Phó Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cho biết, trong thời gian qua, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và các nước Bắc Âu mỗi năm đạt khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ. Ông Khương cũng đánh giá đây là thị trường tiềm năng, nhưng khai thác của doanh nghiệp Việt Nam còn rất hạn chế. Xuất khẩu thị trường này thì đặc biệt là rất có tiềm năng đối với lại các mặt hàng mà Việt Nam có thế mạnh, đó là hàng nông lâm sản. Đây cũng là một cái hướng hết sức tốt để có thể giải quyết và nâng cao cái sức cạnh tranh của hàng nông lâm sản Việt Nam. Bởi vì là cái thị trường châu Âu nói chung và thị trường Bắc Âu nói riêng, đây là thị trường là gồm 4 nước, mặc dù cái dân số cũng rất là hạn chế, nhưng cái thu nhập bình quân đầu người là thuộc dạng là 10 nước phát triển nhất trên thế giới. Thì rõ ràng là vào thị trường này chúng ta sẽ tiếp cận được cái thị trường cũng rất là nhiều cái khả năng mua bán. Nhập khẩu thường chiếm khoảng 70% nguồn cung rau quả của thị trường Bắc Âu, trong đó 70% là hoa quả, còn 30% là rau. Tốc độ tăng trưởng trong 3 năm là 8% một năm. Do đó, tôi mong muốn thông qua dự án này, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội xuất khẩu các mặt hàng nông, lâm thủy sản vào thị trường Bắc Âu nhiều hơn. Năm 2018, dự kiến Hiệp định Thương mại song phương Việt Nam-EU sẽ chính thức có hiệu lực. Khu vực Bắc Âu sẽ là cánh cửa để doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận thị trường EU một cách toàn diện nhất, để tận dụng được các lợi thế mà hiệp định này mang lại. Bên cạnh đó, thông qua thị trường Việt Nam, EU và các nước Bắc Âu cũng sẽ có cơ hội tiếp cận với khu vực cộng đồng chung ASEAN với nhiều cơ hội kinh doanh và đầu tư mới. Sáng ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Công ty trách nhiệm hữu hạn truyền số liệu Lotte Việt Nam phối hợp với hệ thống BK Holding, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội và đề án thương mại hóa công nghệ theo mô hình thung lũng Silicon tại Việt Nam VSV tổ chức lễ trao giải khởi nghiệp Lotte năm 2016, Lotte Startup Awards 2016. Trong lần đầu tiên tổ chức, Lotte Startup Awards thu hút 10 ý tưởng khởi nghiệp ở Việt Nam tham gia, tổng giá trị của giải thưởng là 5.000 đô la Mỹ. Có 3 hạng mục giải thưởng là Startup sáng tạo, Startup tiềm năng và Startup ấn tượng. Giải Startup ấn tượng thuộc về đội Friday với nền tảng thiết kế và thương mại áo thun. Giải Startup tiềm năng thuộc về đội Hachi với mô hình nông nghiệp trồng cây trên smartphone. Và cuối cùng, giải Startup sáng tạo thuộc về đội VEO với ý tưởng du lịch dành cho giới trẻ. Phát biểu tại lễ trao giải, lãnh đạo tập đoàn Lotte tại Việt Nam cho biết tập đoàn sẽ tiếp tục hỗ trợ cho hệ sinh thái khởi nghiệp ở Việt Nam. Tổng giá trị toàn bộ chương trình hỗ trợ khởi nghiệp mà Lotte định hướng đầu tư vào Việt Nam là 1 triệu đô la Mỹ trong vòng 5 năm và tạo điều kiện đưa các sản phẩm từ các dự án khởi nghiệp xuất sắc vào phân phối tại hệ thống Lotte tại Việt Nam. Tại lễ trao giải cũng đã diễn ra lễ ký kết bản thỏa thuận hợp tác giữa tập đoàn Lotte với BK Holding và mô hình thung lũng Silicon tại Việt Nam về các hoạt động hỗ trợ khởi nghiệp ở Việt Nam. Thỏa thuận này sẽ kết nối cộng đồng start-up vườn ươm trong thời gian tới. Nikkei, một trong những hãng truyền thông hàng đầu Nhật Bản, vừa công bố chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI của Việt Nam, một chỉ số tổng hợp đo lường kết quả hoạt động trong lĩnh vực sản xuất trong tháng 10 năm 2016. Theo đó, PMI Việt Nam giảm từ mức 52,9 điểm của tháng 9 năm nay xuống còn 51,7 điểm trong tháng 10 năm nay, biểu thị mức cải thiện nhẹ trong điều kiện kinh doanh. Tuy nhiên, đây là mức cải thiện yếu nhất kể từ tháng 3 năm nay.
Nikkei cũng cho rằng các điều kiện kinh doanh trong lĩnh vực sản xuất của Việt Nam đã có dấu hiệu tiếp tục cải thiện. Nhân tố chính dẫn đến sự cải thiện điều kiện kinh doanh kỳ gần nhất là số lượng đơn hàng mới tại các công ty sản xuất tiếp tục tăng và nhu cầu khách hàng tăng lên cả ở thị trường trong nước và xuất khẩu. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhịp cầu giao thương ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.